Trong cuộc sống này, người ta thường bị cuốn vào những lời khen chê, những đánh giá của người khác. Phật dạy rằng bản chất con người vốn dĩ là tốt đẹp, nhưng chính những xáo trộn của cuộc sống khiến chúng ta đánh mất chính mình. Để sống thật sự trọn vẹn, ta cần biết tôn trọng và yêu thương bản thân, không để ý niệm của người khác làm lu mờ giá trị thật sự của mình. Câu chuyện đóa hoa dại và cây cổ thụ. Ở một vùng xa xôi, có một đóa hoa dại mọc bên cạnh một cây cổ thụ cao lớn. Mỗi ngày, đóa hoa nhìn lên cây cổ thụ với ánh mắt ngưỡng mộ, mong ước mình cũng có thể cao lớn, mạnh mẽ như vậy. Thế nhưng, cơn gió mạnh thổi qua, hoa dại lại bị lay động mạnh, dễ dàng lung lay. Trong khi đó, cây cổ thụ vững chãi, bình thản đối mặt với gió dông. Hoa dại dần cảm thấy tự ti, nghĩ mình không đủ mạnh mẽ và vững vàng. Nó cứ mãi so sánh bản thân với cây cổ thụ và không ngừng phiền muộn vì sự nhỏ bé của mình. Một ngày nọ, nó gặp một nhà sư đi qua. Nhìn thấy vẻ mặt âu lo của đóa hoa, nhà sư mỉm cười nói: "Con biết không, mỗi sinh vật trên đời đều có giá trị riêng của nó. Đóa hoa nhỏ bé này, tuy không cao lớn như cây cổ thụ nhưng lại có vẻ đẹp dịu dàng và một mùi hương nhẹ nhàng thuần khiết. Cây cổ thụ tuy vững chãi, nhưng cũng có lúc cần đến sự mềm mại của hoa cỏ quanh mình để cảm thấy thanh thản." Nghe vậy, đóa hoa nhận ra rằng mỗi sinh mệnh đều có ý nghĩa của riêng nó, không cần phải cố gắng trở thành một ai khác. Nó hiểu ra rằng vẻ đẹp thật sự là chấp nhận chính mình và tỏa sáng theo cách riêng của bản thân. Tôn trọng và chăm sóc chính mình. Trong cuộc sống của chúng ta cũng vậy, không ít lần ta cảm thấy mệt mỏi vì so sánh bản thân với người khác. Những lời nói bên ngoài, dù là khen ngợi hay chỉ trích, đều không định hình được giá trị của chúng ta. Phật dạy rằng điều quý giá nhất không phải là danh tiếng hay địa vị mà người khác dành cho ta, mà là sự an nhiên, hạnh phúc đến từ lòng yêu thương bản thân mình. Chúng ta sinh ra đã có đủ những giá trị và phẩm chất riêng biệt. Đừng vì ánh mắt của người khác mà mất đi sự thanh thản trong lòng. Hãy nhìn vào chính mình, như cách hoa dại biết ngắm nhìn và yêu thương sự đơn sơ của mình. Hành trình tìm lại chính mình. Một cô gái trẻ luôn mong muốn được công nhận và yêu thương. Cô không ngừng làm hài lòng mọi người xung quanh, sợ họ buồn phiền, lo lắng khi cô từ chối. Nhưng trong tâm, cô lại luôn cảm thấy trống rỗng, lạc lõng, như không phải là chính mình. Cô đã quên mất rằng chính cô cũng là một con người cần được yêu thương và chăm sóc. Trong một lần đi lễ chùa, cô nghe được câu Phật dạy yêu thương bản thân là bước đầu để yêu thương người khác. Cô chợt nhận ra rằng bản thân mình cũng cần được trân trọng, và giá trị của cô không nằm ở việc làm hài lòng mọi người mà là chính tâm ý và nỗ lực của mình. Từ đó, cô quyết định sẽ dừng lại để chăm sóc bản thân, không để ý quá nhiều đến những phán xét bên ngoài. Cô cảm thấy tự do hơn, mạnh mẽ hơn, và cũng dần trở thành nguồn cảm hứng cho những người xung quanh. Thực hành tôn trọng bản thân qua lời Phật dạy. Phật dạy rằng để sống an nhiên và đạt được sự bình yên trong tâm, ta cần hiểu rõ mình là ai, trân trọng và phát huy những giá trị vốn có. Khi chúng ta yêu thương và chăm sóc chính mình, chúng ta trở thành phiên bản tốt nhất của chính mình, tỏa ra năng lượng tích cực và cũng dễ dàng đem tình yêu ấy đến với mọi người. Lời Phật dạy rằng sống cuộc đời của mình với lòng biết ơn và tôn trọng chính mình là cách tuyệt vời nhất để hướng đến sự giác ngộ. Khi tâm bình, sống yên, tâm có an, đời mới vững. Để thực hành điều này, chúng ta có thể bắt đầu từ những điều nhỏ bé như chăm sóc sức khỏe, tinh thần, lắng nghe và thấu hiểu chính mình, tránh xa những tiêu cực và không bị lay động bởi lời nói của người khác. Hãy để chính mình là trung tâm của sự bình yên, sống nhẹ nhàng, hướng thiện và luôn tôn trọng giá trị bản thân. Trong một thế giới vội vã, việc quay trở lại với chính mình, nhận ra giá trị bản thân và tôn trọng nó là một hành trình không dễ dàng nhưng vô cùng đáng giá. Hãy để lời Phật dạy dẫn dắt chúng ta, nhắc nhở ta rằng mỗi chúng ta đều có một vị trí đặc biệt, một ánh sáng riêng biệt không thể thay thế.
Khi chúng ta biết yêu thương và trân trọng bản thân, hạnh phúc thật sự sẽ tự nhiên đến bên. Như đóa hoa dại giữa rừng cây, hãy cứ sống với sự thuần khiết và bình yên vốn có của mình. Chấp nhận bản thân, phát huy giá trị riêng, đó là cách để mỗi người tìm thấy niềm vui và bình yên chân thật trong cuộc sống. Sự lựa chọn và hạnh phúc trong cuộc sống. Trong cuộc sống bận rộn ngày nay, có lẽ ai trong chúng ta cũng từng nghĩ rằng nếu có nhiều tiền bạc hơn, cuộc sống sẽ trở nên hạnh phúc hơn. Tuy nhiên, tiền bạc có thực sự mang lại bình yên trong tâm hồn? Hôm nay, chúng ta sẽ cùng tìm hiểu xem điều gì mới thực sự quan trọng, điều gì mới đem lại hạnh phúc chân thật, thông qua những lời dạy của Phật. Trong một ngôi làng nhỏ, có một người đàn ông tên Tâm, từng rất nghèo khó. Anh ấy ngày đêm vất vả làm lụng với ước mơ đổi đời. Sau nhiều năm nỗ lực không ngừng, Tâm cuối cùng đã gặt hái được thành công. Anh trở thành một thương gia giàu có, với nhà cửa sang trọng và của cải dồi dào. Mỗi khi về quê, ai cũng ngưỡng mộ trước sự thành đạt của anh. Nhưng bên trong lòng, Tâm luôn cảm thấy trống trải. Sự bận rộn trong kinh doanh đã khiến anh xa cách vợ con, những tiếng cười trong ngôi nhà dần thưa vắng. Mặc dù có mọi thứ anh từng mơ ước, nhưng dường như hạnh phúc thật sự vẫn mãi xa vời. Một ngày nọ, Tâm gặp một vị sư, người đã kể cho anh nghe một câu chuyện về Đức Phật. Phật dạy rằng con người khi sinh ra không mang theo gì, khi ra đi cũng không thể mang theo vật chất. Tài sản, của cải chỉ là phương tiện tạm thời, không phải là nền tảng cho hạnh phúc vững bền. Nghe những lời ấy, Tâm dường như hiểu ra. Anh quyết định về bên gia đình, dành nhiều thời gian hơn cho vợ con, trò chuyện với cha mẹ và dạy dỗ các con bằng tình yêu thương. Phật dạy rằng hạnh phúc không phải là tích lũy tiền bạc, mà là biết buông bỏ những ham muốn không cần thiết. Khi tâm an, lòng nhẹ nhàng, chúng ta mới cảm nhận được hạnh phúc thật sự. Có thể tiền bạc giúp chúng ta có nhà cao cửa rộng, nhưng chính tình cảm gia đình mới là ngọn đèn soi sáng tâm hồn trong những lúc tối tăm. Bài học lớn mà Tâm nhận ra sau cuộc trò chuyện với vị sư là hạnh phúc không nằm ở số tiền ta kiếm được, mà nằm ở sự an yên trong lòng và mối quan hệ tốt đẹp với những người ta yêu thương. Ngày anh quyết định về quê sống cùng gia đình, lòng anh như trút bỏ được gánh nặng bấy lâu nay. Những bữa cơm giản dị với gia đình, những lúc trò chuyện vui vẻ với con cái mang đến cho anh một niềm vui mới, không gì sánh bằng. Có câu nói, gia đình là nơi để quay về, là bến bờ bình yên nhất của cuộc đời mỗi con người. Đối với những ai còn mải mê trong vòng xoáy tiền bạc, hãy nhớ rằng tiền bạc có thể giúp ta mua được nhiều thứ, nhưng không thể mua được tình yêu và sự an lành. Phật đã dạy, khi buông bỏ được lòng tham, ta sẽ thấy nhẹ nhàng và hạnh phúc hơn. Đôi khi, điều chúng ta thật sự cần không phải là thêm một chút tiền, mà là thêm một chút tình thương, thêm một chút bình an trong tâm. Hãy thử nhìn lại, đã bao lâu rồi ta không dành thời gian ngồi cùng gia đình, cùng nhau ăn một bữa cơm ấm áp. Đã bao lâu rồi ta không dừng lại, trò chuyện với cha mẹ, lắng nghe những câu chuyện thân thương từ người thân. Đôi khi, sự chạy theo vật chất khiến chúng ta vô tình lãng quên những gì quan trọng nhất. Trong cuộc sống ngắn ngủi này, đừng quên những điều nhỏ bé, giản đơn nhưng vô cùng quý giá. Một ánh mắt yêu thương, một lời động viên, một nụ cười chân thành từ người thân, những thứ ấy không tiền bạc nào có thể mua được. Khi hiểu được điều này, mỗi chúng ta sẽ trân quý từng phút giây bên cạnh những người thân yêu, để không phải hối tiếc về sau. Lời Phật dạy giúp ta nhận ra rằng đôi khi biết buông bỏ cũng là một cách để làm đầy cuộc sống. Hãy yêu thương, hãy trân trọng những người xung quanh khi còn có thể. Cuộc sống không chỉ có vật chất, mà còn có tình cảm, sự sẻ chia và tình yêu thương giữa con người với nhau. Tâm an, đời sẽ an. Người biết hài lòng với những gì mình đang có, biết trân trọng tình yêu thương từ gia đình, sẽ luôn cảm nhận được hạnh phúc chân thật, không bị vật chất làm lu mờ. Đừng đợi đến khi mất đi rồi mới nhận ra giá trị của gia đình, của những người thân yêu. Khi ta biết sống chậm lại, sống an nhiên trong hiện tại, mọi buồn phiền cũng sẽ tiêu tan, và bình yên sẽ tự tìm đến.
Hạnh phúc không phải là đích đến, mà là hành trình. Hành trình đó bắt đầu từ việc chọn yêu thương gia đình, chọn đặt sự bình yên của người thân lên trên mọi thứ. Tất cả những thứ vật chất chỉ là tạm bợ, nhưng tình cảm, những khoảnh khắc bên nhau mới là vĩnh hằng. Vì vậy, hãy dành thời gian cho gia đình, trân trọng từng giây phút và sống sao cho không phải hối tiếc khi nhìn lại. Lời Phật dạy là hãy sống an nhiên, biết đủ và yêu thương. Nhờ vậy, dù có bao nhiêu của cải, chúng ta cũng sẽ tìm được hạnh phúc đích thực. Như lời Phật dạy, hãy luôn sống với trái tim tràn đầy yêu thương, và chúng ta sẽ tìm thấy hạnh phúc thật sự trong cuộc đời này.